Mến chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ móc một chiếc nón với cái mẫu nón giống như cái mẫu nón này, nón trùm đầu ha. Mẫu nón này thì để móc được mẫu nón này thì chúng ta cần chuẩn bị một cuộn len và một cây kim móc số 5mm á. Len thì loại len 2mm hoặc là 2.5mm, sợi nào cũng được ha. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Cách tạo vòng tròn ma thuật thì mình có hướng dẫn ở một cái video ở cái phần danh sách phát trong cái mục là các mũi móc cơ bản. Các bạn có thể quay lại xem ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ kéo cái sợi len này lên. Kéo sợi len này lên và quắt kim xuống. Lấy sợi len này qua. Rồi. Đưa sợi len này qua đây. Đến đây chúng ta được một mũi kép đơn. Như vậy thì cái vòng tròn ma thuật này chúng ta sẽ móc tổng cộng là 10 mũi kép đơn. Bây giờ chúng ta đang có một mũi rồi, chúng ta sẽ móc 9 mũi kép đơn còn lại. Các bạn móc lỏng lỏng tay thôi ha, không cần phải chặt tay. Rồi, đến đây chúng ta sẽ kéo sợi len này lên và móc thành một mũi kép đơn. Chúng ta sẽ móc vào từng chân móc này những mũi kép đơn, nhưng mỗi một chân móc sẽ là 2 mũi kép đơn. Móc vào đây một mũi kép đơn, tiếp tục móc vào chân móc đó một mũi kép đơn nữa, và ở chân móc tiếp theo cũng làm tương tự. Đến đây chúng ta sẽ trượt mũi qua cái chân móc đầu tiên này. Chúng ta kéo sợi len lên, móc vào đây. Chúng ta được một mũi kép đơn. Đến cái hàng thứ 3 này thì chúng ta sẽ cũng móc vào tất cả các chân móc này những mũi kép đơn, nhưng chúng ta sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Rồi đến cái mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi kép đơn một chân, rồi kế tiếp là một mũi kép đơn, rồi kế tiếp là sẽ là 2 mũi kép đơn cùng một chân. Cứ tiếp tục làm như vậy cho đến hết vòng. Giờ ta có là ở đây chúng ta có một mũi kép đơn rồi. Đến cái chân móc này chúng ta sẽ móc 2 mũi kép đơn vào đây.
Rồi đến đây chúng ta sẽ móc một mũi kép đơn, móc vào đây. Rồi đến chân này một mũi kép đơn. Đến chân kế tiếp là 2 mũi kép đơn một chân. Mũi kế tiếp là 1 mũi kép đơn một chân. Chân kế tiếp là 2 mũi kép đơn một chân. Đến đây chúng ta thấy một mũi kép đơn một chân. Đến chân này là 2 mũi kép đơn. Đến chân này là 1 mũi, chân này là 2 mũi, chân này 1 mũi, chân này 2 mũi. Cứ tiếp tục như vậy, chúng ta móc cho đến hết vòng. Đến hết vòng luôn. Trượt mũi qua. Rồi chúng ta cũng sẽ kéo cái sợi len này lên, hoặc kim lại, kéo sợi len này qua và đưa dây len qua 2 cái vòng này. Chúng ta có 1 mũi rồi. Chúng ta móc tiếp 1 mũi kép đơn nữa vào chân này. Rồi đến cái chân kế tiếp chúng ta sẽ móc vào cái chân này 2 mũi kép đơn cùng một chân. Rồi đến mũi này chúng ta sẽ móc 1 mũi kép đơn. Đến chân này 1 mũi kép đơn, rồi đến chân này là 2 mũi kép đơn cùng một chân. Và tiếp tục như vậy chúng ta sẽ móc cho đến hết vòng. Tương tự như vậy. Các bạn móc vào cái chân kế bên ha. Vào chân kế bên 1 mũi kép đơn, rồi chân kế bên 1 mũi kép đơn. Rồi đến cái chân tiếp theo nữa chúng ta sẽ móc vào cái chân móc này 2 mũi kép đơn cùng một chân. 1 2. Rồi qua chân này là 1 mũi kép đơn. Chân tiếp theo 1 mũi kép đơn. Đến chân này thì chúng ta sẽ móc 2 mũi kép đơn cùng một chân. 1 2. Các bạn thấy ha, 1 2 mũi này, này là 2 mũi này, chân này 1 mũi, chân này 1 mũi, rồi chân này 2 mũi cùng một chân. Chân này là 1 mũi, chân này 1 mũi, đến chân này là 2 mũi cùng một chân. Mũi kép đơn ha. Và cứ tiếp tục như vậy, chúng ta móc cho đến hết vòng. Đến mũi cuối cùng chúng ta sẽ trượt mũi, kéo sợi len lên. Chúng ta được 1 mũi kép đơn. Đến hàng thứ 5 này thì chúng ta sẽ móc như sau. Chúng ta sẽ móc ở cái mũi thứ nhất, thứ hai, thứ ba. Mỗi chân móc này chúng ta sẽ móc mỗi chân thành 1 mũi kép đơn. Cho đến mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc vào cái chân móc này 2 mũi kép đơn. Rồi đến chân này 1 mũi kép đơn, chân này 1 mũi kép đơn, chân này 1 mũi kép đơn, và đến chân này là 2 mũi kép đơn cùng một chân móc. Và tương tự như vậy ta móc đến hết vòng.
các bạn hãy tính là 1, 2, 3 mũi kép đơn rồi, ở 3 chân móc rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào chân móc tiếp theo 2 mũi kép đơn cùng một chân, 1, 2, rồi đến mũi tiếp theo sẽ là 1 mũi kép đơn, rồi mũi tiếp theo 1 mũi kép đơn, mũi tiếp theo 1 mũi kép đơn, và đến mũi tiếp theo là 2 mũi kép đơn cùng một chân, 1, 2. Nó sẽ là như thế này ha. 1, 2, 3 trên 3 chân móc. Rồi chân móc tiếp theo là 2 mũi một chân. 1, 2, 3 chân móc này là 3 mũi kép đơn. Đến cái chân móc này là 2 mũi kép đơn cùng một chân. Các bạn làm cho đến hết vòng ha, tương tự như vậy. Đến mũi cuối cùng, chúng ta cũng sẽ thực hiện một mũi trượt. Đến đây kéo sợi len lên, móc thành một mũi kép đơn. Đến hàng số 6 này chúng ta sẽ móc vào tất cả các chân móc này những mũi kép đơn. Mỗi một chân móc là một mũi kép đơn. Một, hai, ba, bốn, năm, 6. Từ hàng số 6 này cho đến hàng thứ 14, chúng ta sẽ móc vào tất cả các chân móc này những mũi kép đơn. Mỗi một chân móc là một mũi kép đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Và chúng ta sẽ tiếp tục móc vào những cái hàng còn lại. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hàng còn lại chúng ta sẽ móc tương tự như cái hàng số 6, là mỗi một chân móc là một mũi kép đơn cho đến hàng thứ 14. Như vậy là mình đã móc xong đến hàng thứ 14 rồi. Nó ra như thế này. Tức là nó là cái phần đầu của chiếc nón từ trên xuống dưới này. Video này mình chỉ hướng dẫn cho các bạn móc cái phần đầu đó thôi, móc phần đầu từ trên xuống này thôi. Còn cái phần từ miệng, từ cái chỗ này xuống hết cái chỗ này thì mình sẽ làm video, mình sẽ làm ở cái video thứ 2 của chiếc nón này. Video này mình sẽ tạm dừng ở đây. Các bạn hãy đăng ký kênh và nhấn vào nút quả chuông để nhận cái video tiếp theo của phần nón này ha. Và những video khác mình sẽ cập nhật thì các bạn sẽ nhận được sớm nhất. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.